Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với Brand PC. Để tiếp tục cái chuỗi video giải pháp về AI thì trong tuần này mình giới thiệu cho anh em một dòng sản phẩm Boxer AI của Nvidia của Ion chạy trên nền tảng chip Nvidia, và nó có thể chạy được những cái ứng dụng nào thì anh em hãy cùng mình tìm hiểu trong cái video này nhé. Và mình là An từ Brand PC. Chiếc Boxer AI này là một dạng mini PC fan LED công nghiệp, thiết kế không quạt. Và lý do nào để anh em có thể sử dụng cái con Boxer này vào giải pháp AI? Thì lý do đầu tiên phải kể đến là nó sử dụng chip Nvidia, cái nền tảng Nvidia chuyên chạy các cái tác vụ xử lý các tác vụ liên quan đến AI, machine learning, vân vân. Và thứ hai thì nó được thiết kế theo tiêu chuẩn công nghiệp, fan LED, giúp cho nó có thể hoạt động tốt trong những cái môi trường bụi bẩn hay là nhiệt độ cao, khi mà con này có thể chịu được nhiệt độ từ âm 20 đến 50 độ C và đạt các cái tiêu chuẩn chống rung sốc trong công nghiệp. Đó, nên anh em có thể hoàn toàn ứng dụng được cái sản phẩm này trong các cái môi trường khắc nghiệt công nghiệp, hay thậm chí là cả ngoài trời, nó cũng không xi nhê. Và cái thứ ba thì nó có cái thiết kế khá là nhỏ gọn. Cái vấn đề không gian cũng là một cái vấn đề mà anh em các giải pháp rất là quan tâm, khi mà anh em mong muốn tìm được những cái sản phẩm máy tính thật là nhỏ gọn để có thể dễ dàng triển khai tích hợp vào trong các cái giải pháp AI. Về cái nền tảng NVIDIA chạy trên cái sản phẩm Boxer AI của Ion, bộ xử lý NVIDIA cơ bản nhất được chạy là NVIDIA Jetson Nano. Một cái đặc điểm khiến cho chip NVIDIA khác biệt hoàn toàn so với những cái nền tảng chip khác, đó chính là cái bộ xử lý đồ họa GPU được tích hợp trên cái nền tảng chip NVIDIA này có tới 128 nhân xử lý, khiến cho nó cực kỳ phù hợp khi mà chạy các cái ứng dụng AI. Nó giúp chạy song song nhiều cái mạng neuron thần kinh, và nó có thể xử lý AI đồng thời nhiều cái camera có độ phân giải cao. Với cái con chip Jetson Nano cơ bản nhất của NVIDIA này thì nó có thể xử lý đồng thời đến 8 luồng video Full HD và 16 luồng video HD cùng một lúc. Và nếu cái con chip cơ bản nhất của NVIDIA này vẫn chưa xử lý được hết các cái nhu cầu của anh em, thì anh em cũng đừng lo. Có rất nhiều chip đàn anh sau nó có cái khả năng tính toán mạnh hơn rất là nhiều. Ví dụ như là Jetson Tech2 NX này, Jetson Xavier NX và Jetson AGX Xavier. Cái đặc điểm nổi bật nữa mà anh em nên chọn cái con chip nền tảng NVIDIA để xử lý các cái tác vụ AI, đó chính là về cái con chip NVIDIA được hỗ trợ cái nền tảng phần mềm Jetpack SDK. Cái phần mềm này thì bao gồm hệ điều hành và tất cả các thư viện và các cái framework hỗ trợ cần thiết để chạy computer vision cũng như là deep learning trên bo mạch. Anh em có thể tăng tốc cho cái việc xử lý về deep learning AI và các cái ứng dụng đòi hỏi nhiều cái tính toán khác, nhờ ưu thế của CUDA và sức mạnh của lập trình song song trong GPU của NVIDIA mà chúng đều có trong Jetpack SDK, phần mềm được tích hợp sẵn trên các nền tảng chip này. Cái CUDA ấy là một cái nền tảng lập trình tính toán, và nó là một cái mô hình lập trình được phát triển bởi NVIDIA cho cái việc tính toán nói chung trên chính các cái nhân GPU của hãng. Và CUDA cho phép lập trình viên tăng tốc các cái ứng dụng tính toán này bằng cách anh em có thể khai thác cái sức mạnh của GPU cho các phần tính toán song song. Jetpack SDK của NVIDIA thì cũng bao gồm các cái framework machine learning, các cái mã nguồn mở cho các cái khung AI như là TensorFlow này, Caffe hay là MXNet. Và các cái framework này thì đều sử dụng các cái thư viện
cuDNN cho cái việc tính toán Deep Learning. cuNDN được tích hợp trên Jetpack SDK là nó cung cấp các cái hàm, các cái thuật toán tối ưu để tăng tốc độ tính toán trên GPU, đồng thời giảm thời gian huấn luyện và triển khai mô hình AI. Ứng dụng của cái giải sản phẩm Aeon thì khá là nhiều, và nổi bật trong những cái ứng dụng của Aeon chính là các cái ứng dụng vào điện toán biên AI. Nhờ sự phát triển không ngừng của điện toán biên SHAI thì nhiều hệ thống AI được phát triển để cung cấp cho nhiều các ứng dụng khác nhau. Và một trong những ứng dụng được nhiều người quan tâm trong việc sử dụng điện toán biên là cái hệ thống đỗ xe thông minh trong gara hay là trong các cái bãi đỗ xe. Bãi đỗ xe thông minh thì hoạt động bằng cách sử dụng các cái công nghệ nhận dạng biển số xe để đăng ký các cái xe ô tô, xe máy khi chúng vào, và sẽ kiểm tra khi mà xe rời đi. Thông thường thì các cái hệ thống cũng xác định xe đã đỗ trong thời gian bao lâu này, hoặc là nó tự động tính phí đỗ xe. Một số thách thức trong việc phát triển các cái giải pháp bãi đỗ xe thông minh là hệ thống sẽ cần phải hoạt động xử lý tại chỗ mà ít phụ thuộc lên cloud, và nó cần khả năng hoạt động tốt trong các môi trường ngoài trời này. Vì sao các cái hệ thống xử lý AI trong các cái bãi đỗ xe có cần cái khả năng xử lý tại chỗ? Bởi vì việc đưa hệ thống lên cloud để mà tính toán thì có thể làm chậm các cái khả năng đưa ra quyết định của hệ thống. Và ngoài ra thì nó cũng cần phải gửi các cái dữ liệu lên máy chủ trung tâm nữa. Và các cái bãi đỗ xe và gara thì thường có các cái kết nối mạng không đồng nhất, thì điều này sẽ gây cản trở cho các hệ thống dựa trên cloud. Ngoài ra thì các cái hệ thống bãi đỗ xe thông minh thì cần nhỏ gọn này, có thể mang lại cái sự linh hoạt, nhưng quan trọng nhất là nó phải có khả năng làm việc trong nhiều điều kiện khác nhau và không bị ảnh hưởng bởi bụi hay là khí thải từ các cái phương tiện như là ô tô hay xe máy. Hệ thống này thì cũng cần nhiều các cái đầu vào camera để đọc biển số xe. Ngoài ra thì các cái máy tính xử lý thì cần bổ sung các cái kết nối điều khiển đến các cái barrier này, hoặc các cái kiosk thanh toán để giúp tăng các cái tiện ích và hiệu quả của hệ thống. Tất cả các cái vấn đề này thì đều sẽ được giải quyết bởi cái con Boxer 8100 AI của nhà Aeon. Nó được trang bị cái con chip đến từ Nvidia Jetson TX2 cực kỳ là mạnh mẽ để hỗ trợ xử lý AI tại biên, với các cái chip xử lý GPU dành riêng cho AI, RAM 8GB này, cùng với bộ nhớ trong hỗ trợ đến 32GB, đồng thời hỗ trợ các cái khung TensorFlow, Caffe hay là MXNet, cũng như phần mềm suy luận AI do người dùng tự phát triển. Boxer 8100 AI thì nó cực kỳ là nhỏ gọn, với kích thước chỉ khoảng 15 cm chiều dài và nó chỉ dày khoảng 3 cm thôi. Thì nó được thiết kế để phù hợp với mọi ứng dụng, và cộng thêm cái thiết kế không quạt, hoạt động của nó sẽ không bị ảnh hưởng bởi bụi này, hoặc là khí thải. Cộng thêm với giải nhiệt độ hoạt động của nó rất là rộng, từ 0 đến 50 độ C. Cái dòng Boxer này thì nó có 4 cổng kết nối Gigabit Ethernet hoàn hảo để kết nối tới các cái camera để nhận diện biển số xe này. Và đặc biệt thì nó cũng có các cái cổng I/O bổ sung này để kết nối điều khiển các barrier này, hay là cổng HDMI để kết nối tới màn hình. Một cái ứng dụng mà mình nghĩ nó cũng khá là quan trọng đối với anh em làm các cái giải pháp tự động hóa trong công nghiệp, đó là các cái ứng dụng liên quan đến Machine Vision. Ở đây thì mình giới thiệu cho anh em một cái giải pháp kiểm tra chất lượng bảo mạch. Thì đối với các cái nhà sản xuất bo mạch điện tử ấy, thì để đảm bảo chất lượng bo mạch được hoạt động theo đúng những gì mà các cái nhà sản xuất lập trình, thì cái việc lắp đặt và chế tạo bo mạch cần mang tính tự động hóa và cần một cái số liệu chính xác. Vì vậy thì nếu mà bo mạch mà xuất hiện bất kỳ một lỗi nào ấy, ví dụ như là lỗi lắp sai vị trí này, lắp ngược tụ này, hay là lắp sai các cái giá trị điện trở này,
hay là các cái lớp sơn phủ quá dày này, sự chồng chéo các cái chân IC để đảm bảo cho bao mạch không bị lỗi trong quá trình sản xuất và thiết kế, thì chúng ta cần có các cái hệ thống kiểm tra ngoại quan cho toàn bộ các cái chi tiết trên bao mạch. Ở đây thì mình có một cái hệ thống như vậy. Thì với cái hệ thống này thì với hệ thống này sẽ có các cái camera này, một cái con máy tính trung tâm. Ở đây thì mỗi camera sẽ thực hiện một chức năng khác nhau. Thì với những cái camera đầu tiên như là check các cái ký hiệu chữ hoặc số ở trên bảng mạch này, một con camera để check vị trí tem nhãn này hoặc các cái linh kiện ở trên bảng mạch. Ngoài ra nó có thêm một con camera để kiểm tra cái chất lượng tem nhãn xem đúng tiêu chuẩn hay chưa và có đạt yêu cầu hay không, và một con camera nữa để đọc các cái mã vạch trên bảng mạch để kiểm tra linh kiện. Và để xử lý được cả 4 cái con camera này thì cần một cái con máy tính đủ khỏe. Đây thì Aeon cung cấp một cái giải pháp máy tính xử lý tiêu chuẩn công nghiệp để có thể xử lý được 4 cái con camera này. Và Boxer 6639M thì nó có thể hỗ trợ nhiều camera, cho phép thực hiện nhiều các cái loại hình kiểm tra tốc độ cao khác nhau. Với nó có thể hỗ trợ được camera từ 3 đến 5 megapixel với độ phân giải là 30 fps. Hiện nay thì BrainPC đang phân phối chính hãng dòng sản phẩm Boxer AI đến từ thương hiệu Aeon với chính sách bảo hành 24 tháng. Và anh em muốn tìm hiểu sản phẩm này cũng như được hỗ trợ một cách tốt nhất thì anh em hãy liên hệ với BrainPC qua thông tin hiển thị ở phía trên màn hình hoặc click vào đường link ở phía bên dưới phần mô tả. Và anh em cũng đừng quên cho BrainPC một like, một subscribe cũng như ấn chuông đăng ký kênh để không bỏ lỡ những cái video tiếp theo đến từ nhà BrainPC. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video lần sau.